Nếu một thứ được cho là huyền thoại về cà phê thì chắc hẳn đó phải là cà phê chồn. Cà phê và chồn, thoạt nghe chẳng thấy có mối liên hệ gì với nhau, nhưng chính sự kết hợp tuyệt vời giữa chúng lại tạo nên một huyền thoại về loại cà phê độc đáo và quý hiếm này. Cà phê chồn hay còn gọi là Kopi Luwak là một loại cà phê rất đặc biệt, được xếp vào hàng cực phẩm trong giới cà phê và cũng là loại đồ uống hiếm có và đắt đỏ nhất thế giới. Thức uống này có nguồn gốc không đâu xa chúng ta, đó chính từ người anh em trong khu vực là tại đất nước Indonesia. Cà phê độc đáo nhất và mắc nhất thì có phải được nhiều người ưa chuộng nhất không? Bạn đoán đúng rồi đó. Không phải ai cũng đánh giá cao thức uống này. Nhiều người cảm thấy lo ngại, thậm chí ghê tởm khi biết nguyên liệu có nguồn gốc từ phân động vật. Ở nhiều quốc gia, loại cà phê này được gọi bằng những biệt danh xấu, điển hình như giới truyền thông Mỹ gọi là cà phê phân mèo, cat búp cà phê. Nhiều luồng thông tin xiên xẹo khác nhau đã tấn công món đồ uống đặc trưng của Indonesia này. Dù vậy, ngành sản xuất và kinh doanh cà phê chồn dường như không hề hấn gì và vẫn tiếp tục oanh tạc thị trường với giá khủng. Hôm nay, chúng ta hãy cùng kênh Nhất Thế Giới đi tìm hiểu câu chuyện huyền thoại cà phê chồn, những đặc điểm nổi bật và nguyên nhân tại sao mức giá của loại cà phê này lại được đẩy lên cao nhất thế giới nhé. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi các video hấp dẫn khác của kênh Nhất Thế Giới trong thời gian tới nhé. Huyền thoại cà phê chồn. Kopi là từ Indonesia để chỉ cà phê, và Luwak là cách gọi của nước này đối với loài cầy hương châu Á, một loài động vật trông tương tự con chồn, nhưng tên gọi phổ biến hơn cả của loại cà phê này vẫn là cà phê chồn. Ở các quốc gia khác nhau có những tên gọi khác nhau cho loại cà phê này. Nó còn được gọi là civet cà phê ở các quốc gia tiêu thụ, cà phê Alamid ở Philippines, và ở Việt Nam chúng ta gọi là cà phê chồn. Theo truyền miệng, Kopi Luwak được phát hiện trong thời kỳ Indonesia là thuộc địa của Hà Lan. Cà phê này ban đầu được biết đến bởi người làm công trên các đồn điền cà phê ở Indonesia. Thời ấy, nông dân Indonesia bị cấm thu hoạch cà phê để sử dụng. Họ phải tranh giành để lấy cà phê. Tuy nhiên, những con cầy hoang dã đã lẻn vào đồn điền để ăn trộm những quả cà phê chín mọng, và sau đó những người công nhân dọn phân của chúng để lấy hạt, dĩ nhiên là họ không hái chúng. Họ nhận thấy phân của cầy vòi chứa những hạt cà phê được làm sạch tự nhiên, không nấm mốc hoặc sâu thối. Ngay sau đó, các chủ đồn điền đã phát giác tiềm năng của loại cà phê mới được cho là thơm nồng và hương vị mượt mà hơn. Dần dần sản lượng Kopi Luwak tăng lên, nhưng sản lượng hàng năm của loại cà phê này vẫn cực kỳ thấp. Sự mất cân bằng giữa cung cầu đã dẫn đến sự ra đời của một ngành công nghiệp Kopi Luwak. Sự cương điệu của phương tiện truyền thông. Một số loại cà phê được đánh giá cao vì danh tiếng lâu đời của chúng hoặc nguồn cung hạn chế, đó là cà phê Kona đến từ các hòn đảo của Hawaii hay cà phê từ các vùng như Yemen, Ethiopia. Các loại cà phê khác như Kopi Luwak thì khoác lên mình một vẻ bí ẩn nhất định để có thể đẩy giá lên. Kopi Luwak được biết đến với cách chế biến kỳ lạ. Theo các chuyên gia, một phần của lý do khiến Kopi Luwak trở nên đặc biệt là do cầy hương hoang dã chỉ chọn những quả cà phê ngon nhất để ăn. Nông dân ở Indonesia khẳng định đây là loại cà phê ngon nhất trên thế giới. Bởi cầy vòi hương khá kén ăn, chúng chỉ chọn những trái cà phê chín nhất. Tiếp đó, enzyme tiêu hóa của loài vật này thay đổi cấu trúc protein trong hạt cà phê, loại bỏ một số axit để tạo ra một tách cà phê uống êm hơn. Theo National Geographic, hệ tiêu hóa của cầy còn loại bỏ toàn bộ lớp vỏ của trái cà phê, đôi khi còn sót lại trên hạt trong quá trình chế biến. Trong nhiều thập kỷ, Kopi Luwak là đặc sản địa phương của Indonesia, gần như chỉ thu lượm từ cầy hoang dã. Lũ cầy tự do kiếm ăn trong vườn cà phê và nông dân phải săn lùng phân của chúng. Nhưng từ khi chuyên gia Tony White giới thiệu Kopi Luwak đến phương Tây vào đầu những năm 1990, với tư cách là giám đốc cà phê của hãng Taylor's of Harrogate, tất cả đã thay đổi. Hiện nhu cầu mua loại cà phê này rất lớn. Nhiều nhà bán lẻ xa xỉ trên toàn thế giới nhập khẩu, mở rộng sản xuất sang Trung Quốc, Campuchia, Philippines và Việt Nam, phổ biến với tên gọi cà phê chồn. Còn tại Indonesia, đây là một trong những đặc sản hấp dẫn nhất được chào bán cho khách du lịch. Tại sao cà phê chồn Indonesia đắt nhất thế giới? Giá bán lẻ của cà phê Luwak lên tới 100 USD kg,
2,5 triệu Việt Nam đồng đối với hạt từ phân lưu quắc chăn nuôi trong trang trại và 1.300 USD kg, 32,7 triệu Việt Nam đồng đối với hạt từ phân lưu quắc hoang dã. Với hai nguồn gốc khác biệt này, giá của một tách cà phê lưu quắc tương ứng là 10 đô la Mỹ, 250.000 Việt Nam đồng và có thể lên đến 100 đô la Mỹ, 2,5 triệu Việt Nam đồng. Có 3 yếu tố chính khiến cà phê chồn có giá vượt trội so với các loại cà phê khác trên thị trường, đó là quy trình sản xuất cầu kỳ, số lượng thu hoạch không lớn và vị cà phê khác biệt. Những người đã trải nghiệm loại cà phê này nhận xét cà phê chồn có vị thơm ngon đặc biệt và là sự hòa quyện của rất nhiều hương vị. Nó được miêu tả là có mùi mốc rất hấp dẫn, ngọt ngào như siro, hương vị đậm đà và thoang thoảng vị caramel và sô-cô-la, đắng nhưng rất dễ chịu. Nghe đã thấy ấn tượng rồi nhỉ? Vậy điều gì đã tạo nên sự khác biệt đó? 1. Cách làm cà phê chồn cũng rất tốn thời gian và độc đáo. Điều đặc biệt trước tiên nằm ở sự lựa chọn của con chồn. Quá trình bắt đầu khi cây cà phê bước vào thời kỳ thu hoạch. Quả gần thu hoạch được sẽ chuyển sang màu hơi đỏ. Những con lưu quắc rất sành ăn, chúng thường chọn những quả cà phê đỏ chín mọng, không bị sâu bệnh, không xước, không có nhựa bám bên ngoài. Do đó, những hạt cà phê chất lượng tốt nhất đã đi vào cơ thể chúng một cách tự nhiên. Quả cà phê khi ăn vào sẽ bị con vật này tiêu hóa, nhưng điều kỳ lạ là quá trình tiêu hóa không thể phá hủy hạt cà phê, chỉ có phần thịt quả và lớp biểu bì. Hạt ở trong dạ dày lưu quắc sẽ trải qua quá trình lên men nhờ enzyme đặc biệt. Phân có lẫn hạt cà phê do chồn thải ra phải được gom nhặt trong vòng 24 giờ để tránh nhiệt độ làm ảnh hưởng đến chất lượng hạt cà phê hoặc bị côn trùng đục khoét. Khi thu gom phân có chứa hạt cà phê của lưu quắc, người ta sẽ làm sạch từ 5 đến 7 lần để loại bỏ phân, bụi bẩn, vi khuẩn và tạp chất. Rửa liên tục dưới vòi nước chảy cũng giúp đảm bảo độ sạch tối đa cho nguyên liệu. Hạt cà phê sau khi tẩy rửa sạch sẽ được phơi dưới ánh nắng mặt trời sao cho độ ẩm sau khi phơi dao động ở mức 10-12%. Hạt cà phê sau khi phơi dưới ánh nắng mặt trời sẽ có màu sáng trong, khi rang sẽ thơm ngon hơn cà phê sấy. Sau khi phơi, người ta chế biến sẽ cho hạt cà phê vào máy để tách bỏ lớp vỏ còn sót lại bên ngoài rồi tiếp tục trải qua giai đoạn sàng lọc thủ công để phân loại từng hạt cà phê. Tiếp theo là quá trình rang xay hạt cà phê chồn. Hạt cà phê được rang đến độ vừa phải, không quá kỹ, với mục đích chính là giữ được nét hương vị độc đáo của nó. Người ta cho hạt cà phê vào chảo có hình tròn hoặc trụ kính, có trục quay nối với tay cầm. Trục quay được đặt trên bệ đỡ, bên dưới là bếp đun bằng than, củi. Nhiệt độ chảo rang cà phê nóng từ 230-240 độ C nên chỉ cần rang vài chục phút là hạt cà phê chuyển từ màu sáng sang nâu, chuẩn hương vị để pha chế tách cà phê cuốn hút, nồng nàn. Cuối cùng, cà phê được đóng gói ở dạng nguyên hạt hoặc bột đã xay để bán. Một số khu chăn nuôi thậm chí đã mở các quán cà phê lưu quắc để du khách có thể thưởng thức loại đồ uống đắt đỏ này ngay sau khi rang. 2. Vị cà phê khác biệt. Thoạt nhìn, thức uống này không có gì mới mẻ, màu sắc đen nâu thu được hoàn toàn giống cà phê thông thường. Tuy nhiên, hương vị của cà phê lưu quắc rất tinh tế, không có vị đắng mà thoảng chút chua nhẹ tươi mát của trái cây. Trái ngược với định kiến của nhiều người, cà phê không nhất thiết phải đắng mới được coi là cà phê ngon. Uống cà phê chồn không đường, không đá với một ly nước lọc là cách thưởng thức chuẩn nhất. Cách thưởng thức này còn mang lại cho bạn một trải nghiệm mùi hương không lẫn vào đâu được. Đặc biệt, hương thơm của cà phê chồn chia ra nhiều tầng hương. Tầng hương đầu tiên là mùi hoa quả chín, tầng thứ hai là sự hòa quyện giữa mùi cà phê hòa lẫn cùng mùi sô-cô-la và mạch nha. Trên thực tế, hạt cà phê được trồng ở mỗi vùng khác nhau sẽ có đặc tính hương vị riêng biệt. Quá trình lên men tự nhiên trong dạ dày lưu quắc tạo ra hương vị trái cây mạnh mẽ khi nó được ủ. Hậu vị của loại cà phê đắt nhất thế giới này rất sạch và êm, không để lại cảm giác khó chịu cho người thưởng thức. Loại cà phê này cũng có mùi thơm hơn, nồng hơn, đặc biệt là không có chút dấu vết nào của mùi phân động vật như bạn có thể tưởng tượng. Ngoài ra, hàm lượng caffeine và protein trong cà phê lưu quắc thấp hơn một chút so với cà phê thông thường. Tuy nhiên, hàm lượng chất béo trong loại cà phê đắt đỏ này lại nhỉnh hơn. Cả hai kết quả này đều đã được chứng minh ở cả hạt cà phê Arabica và Robusta, hai giống cà phê được trồng rộng rãi khắp thế giới hiện nay.
3. Sản lượng cực kỳ ít. Trên thế giới, loài trồn chỉ phân bố ở một số khu vực nên cũng chỉ có vài quốc gia sản xuất được cà phê trồn độc đáo này như Indonesia, Việt Nam, Ethiopia. Bên cạnh đó, sản lượng cà phê trồn cũng rất hạn chế. Thương hiệu cà phê trồn của Indonesia Kopi Luwak mỗi năm chỉ sản xuất từ 200-300 kg. Nhưng hành trình của cà phê Luwak không phải là không có những lúc thăng trầm. Theo các báo cáo, phần lớn cà phê Luwak đến từ các trang trại nơi những con trồn bị nhốt trong lòng và được cho ăn những quả cà phê này. Điều này chắc chắn không tốt cho loài cầy hương. Trong tự nhiên, chúng sẽ có chế độ ăn hỗn hợp và lành mạnh với các loại trái cây, quả mọng và côn trùng khác, không chỉ có cà phê. Liệu những chú cầy hương luôn vui vẻ đóng góp? Đó chắc chắn là điều đáng để suy nghĩ. Video hôm nay đến đây là kết thúc. Nếu các bạn cảm thấy video này hấp dẫn và hữu ích thì đừng quên đăng ký kênh, để lại bình luận bên dưới và chia sẻ video này giúp mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.